Đây là hành trình đi khám phá một trong những nền văn minh cổ xưa nhất trên thế giới. Khám phá Trung Quốc. Xin chào, tôi là Anila Wang. Chào mừng đến với chương trình Khám phá Trung Quốc. Tuần này chúng tôi xin giới thiệu với các bạn một chương trình đặc biệt. Ngày hôm nay 20 tháng 7 đánh dấu tưởng niệm ngày Đảng Cộng sản đàn áp môn tập luyện tinh thần lớn nhất trong lịch sử Trung Quốc cận đại, Pháp Luân Công. Vậy trước tiên là câu hỏi, Pháp Luân Công là gì? Vào những năm đầu thập niên 90, đất nước Trung Quốc đã trải qua thời phục hưng, sự phục hưng nền văn hóa truyền thống tự tu dưỡng thông qua việc trau dồi đạo đức. Một nền văn hóa đã bị Đảng Cộng sản Trung Quốc đàn áp và phá hủy trong nhiều năm qua. Một môn tập luyện với tên gọi là Pháp Luân Công, hay còn gọi là Pháp Luân Đại Pháp đã được giới thiệu âm thầm ra công chúng. Đây là môn tu luyện thiền định cổ xưa có nguồn gốc từ nền văn hóa truyền thống Trung Hoa, một phương pháp tu luyện nhằm trau dồi toàn diện cả tinh thần, thể chất và tâm hồn. Tự rèn luyện hay là rèn luyện tâm tính là một quan niệm phổ biến tại Trung Quốc xưa. Tại Trung Quốc nó được gọi là tu luyện. Tu có nghĩa là khôi phục hoặc sửa chữa, luyện có nghĩa là cải thiện hay là thăng tiến. Sự tu luyện Pháp Luân Công có hai khía cạnh. Một là thực hành các bài tập khí công, gồm 4 bài tập đứng và một bài tập ngồi thiền định. Khía cạnh kia là sự tự rèn luyện. Điều này bao gồm việc cải thiện đạo đức của một người. Các học viên Pháp Luân Công tuân theo 3 nguyên lý, chân, thiện và nhẫn trong cuộc sống thường ngày. Tháng 5 năm 1992, người sáng lập Pháp Luân Công, sư phụ Lý Hồng Chí, đã truyền giảng công khai lần đầu vào bài thực hành tại thành phố Trường Xuân thuộc Đông Bắc Trung Quốc. Ông đã giới thiệu các bài tập như là một hình thức khí công, nhưng các nguyên lý tu luyện tâm tính của nó vượt rất xa tất cả các phương pháp tu luyện khác thời bấy giờ. Lúc đầu, chính quyền Trung Quốc đã ủng hộ Pháp Luân Công. Hiệp hội Nghiên cứu Khí công Trung Quốc đã công nhận Pháp Luân Công là một môn khí công tu luyện. Sư phụ Lý được công nhận là một thầy khí công, được phê duyệt đã truyền dạy Pháp Luân Công trên toàn quốc. Sư phụ Lý đã truyền dạy 54 buổi giảng công khai về Pháp Luân Công tại Trung Quốc. Năm 1995, ông Lý bắt đầu giới thiệu Pháp Luân Công ra thế giới. Trong những năm 90, ông Lý nhận được nhiều giải thưởng cả trong lẫn ngoài Trung Quốc. Các bài giảng của sư phụ Lý được phiên dịch ra 38 thứ tiếng và được xuất bản rộng rãi trên toàn thế giới. Từ giữa đến cuối những năm 90, Đảng Cộng sản Trung Quốc bắt đầu xem Pháp Luân Công như một mối đe dọa. Điều này một phần là do số lượng tuyệt đối học viên Pháp Luân Công là 70 triệu người, theo nghiên cứu của chính quyền Trung Quốc. Tuy nhiên, sự hồi sinh các giá trị truyền thống mới thực sự đánh trúng tim đen của chế độ, và cuối cùng Đảng Cộng sản Trung Quốc đã tấn công Pháp Luân Công. Vào ngày 20 tháng 7 năm 1999, Sang Trạch Dân, lãnh đạo của Đảng Cộng sản lúc đó, đã phát động cuộc đàn áp một cách có hệ thống kéo dài 13 năm cho đến nay lên môn tập này. Nhưng Pháp Luân Công đã và đang truyền bá rộng rãi bên ngoài lãnh thổ Trung Quốc, ngày một phát triển mạnh mẽ hơn nữa. Ngày nay, hàng triệu người từ mọi nẻo đường cuộc sống và từ hơn 100 quốc gia đang thực hành Pháp Luân Công. Cuộc bức hại vẫn đang tiếp diễn, và các học viên trên toàn thế giới đang đứng lên vì đức tin của mình. Tuần này, hàng ngàn học viên từ khắp thế giới đã tề tựu tại Washington để tưởng niệm ngày 20 tháng 7, 13 năm của cuộc đàn áp, biểu thị sự đoàn kết với các đồng môn của họ tại Trung Quốc, với vai trò là ngọn đuốc của các giá trị truyền thống trong khi đối mặt với chế độ Đảng Cộng sản, luôn tìm cách tiêu diệt giá trị lâu đời của Trung Quốc. Ben Higgins đang có mặt tại trường quay cùng với nhà sản xuất bộ phim đã đoạt nhiều giải thưởng về Pháp Luân Công và cuộc bức hại mà họ phải đối mặt dưới bàn tay của chính quyền Trung Quốc. Chúng tôi đang có mặt tại trường quay với King Wong, anh là nhà sản xuất của bộ phim đoạt giải thưởng Free China. Bộ phim do NTD Television và What to Be Production hợp tác sản xuất. Xin cảm ơn anh rất nhiều vì đã có mặt cùng chúng tôi hôm nay. Vâng, tôi rất vinh dự. Xin anh có thể giới thiệu ngắn gọn cho quý khán giả biết Free China là gì? Vâng, đó là một bộ phim phơi bày hành vi vi phạm nhân quyền rộng rãi tại Trung Quốc ngày nay. Từ việc cưỡng ép phá thai thậm chí là mổ cướp nội tạng. Thông qua những câu chuyện nổi bật của ví dụ điển hình là cô Jennifer Jiang, một người mẹ, một cựu thành viên Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và tiến sĩ Charles Lee, một thương gia người Mỹ gốc Trung Quốc cùng với hàng trăm ngàn học viên Pháp Luân Công đã bị giam cầm và tra tấn vì đức tin của họ. Bộ phim cũng làm sáng tỏ về việc tái hiện một cách thần kỳ nền văn hóa truyền thống Trung Hoa, vốn thực sự mang lại một đất nước Trung Quốc mới. Vậy trong khi nghiên cứu để thực hiện bộ phim này, anh đã dành rất nhiều thời gian với rất nhiều cuộc phỏng vấn với các học viên Pháp Luân Công. Những người này là người như thế nào? Họ đến từ mọi tầng lớp trong xã hội. Có người đi tìm kiếm một sức khỏe tốt hơn và tiếp cận nhiều hơn đến khía cạnh tinh thần trong cuộc sống. Ví dụ Jennifer Chiang vừa là một người mẹ và là một cựu đảng viên. Cô ấy có một địa vị xã hội rất cao và được học hành đầy đủ. Cô ấy muốn tìm điều gì đó thiên về tinh thần, thuộc nền văn hóa cổ xưa của dân tộc. Pháp Luân Công thực sự nhấn mạnh vào chân, thiện, nhẫn, rất tương đồng với triết lý của Phật giáo, Đạo giáo và Nho giáo. Hơn nữa còn có phương pháp thiền định và khí công, vốn có ảnh hưởng sâu sắc ở Trung Quốc trên cả ngàn năm nay. Nó cộng hưởng được tất cả mọi người thuộc mọi giai tầng của xã hội. Và thậm chí các đảng viên Đảng Cộng sản cũng muốn tham gia tập luyện. Điều này thật đáng kinh ngạc, nó đã cộng hưởng được người dân. Dường như Pháp Luân Công có nhiều mối liên hệ với nền văn hóa tu luyện truyền thống của Trung Quốc. Tại sao Đảng Cộng sản Trung Quốc lại muốn tiêu diệt môn tập? Nhiều người đã thăm dò, tìm hiểu về việc vì sao chế độ Đảng Cộng sản Trung Quốc lại đàn áp hàng chục triệu người dân hiền hòa vô tội này. Rất đơn giản để hiểu rằng đó là do Đảng Cộng sản Trung Quốc hoàn toàn đối nghịch với chân thật. Đó là cỗ máy tuyên truyền lừa dối lớn nhất trên thế giới. Chắc chắn là họ không hề thiện, họ muốn có quyền thống trị độc tài tàn bạo nhất, và họ hoàn toàn không nhẫn. Họ đàn áp người Tây Tạng, tín đồ Thiên Chúa giáo và các hội nhóm mà họ đàn áp tra tấn. Có hàng triệu người đã chết dưới bàn tay của chế độ này. Và khi số lượng học viên Pháp Luân Công ước tính vượt trội hơn số lượng đảng viên Đảng Cộng sản Trung Quốc vào khoảng cuối thập niên 90, chính quyền Trung Quốc cho rằng động thái này có thể gây ảnh hưởng rộng khắp đến ngày càng nhiều người hơn và có thể trở thành mối đe dọa đối với sự cai trị của họ. Anh cứ thử tưởng tượng, bỗng nhiên xuất hiện ngày một nhiều người và thậm chí người trong Đảng Cộng sản cũng trở nên lương thiện, chân thật. Dĩ nhiên, điều này sẽ trở nên một mối đe dọa lớn nhất đối với hệ thống quyền lực, cái mà không thể bị đánh bại nổi bằng vũ lực, nhưng lại có thể thay đổi được con người từ bên trong. Đảng Cộng sản Trung Quốc có thể sụp đổ trong hoàn cảnh đó. Có lẽ là các khán giả đang xem truyền hình ở nhà sẽ muốn biết nhiều hơn về bộ phim này. Xin anh cho biết chúng ta có thể tìm thêm thông tin về bộ phim này ở đâu. Nhất định rồi, các bạn có thể truy cập website www.freechannelmovie.com để tìm hiểu thêm về các liên hoan phim mà chúng tôi đang tham dự, các buổi chiếu riêng cũng như tìm hiểu thêm về bộ phim này. Tôi cũng có tham gia vào đó. Trang web hẳn là đang xuất hiện trên màn hình của các bạn rồi đấy. Cảm ơn anh rất nhiều vì đã tham gia cùng chúng tôi hôm nay. Xin cảm ơn. Cuối cùng hôm nay chúng ta sẽ đến Washington DC để trò chuyện với một học viên Pháp Luân Công, người đang dùng âm nhạc để nâng cao nhận thức về hoàn cảnh của Pháp Luân Công tại Trung Quốc. Anh đã là nhạc sĩ hip hop từ khi còn học trung học. Tôi đã từng sáng tác rất nhiều, một số lượng đáng kể album và chúng tôi đã và đang xây dựng các album sau này. Năm 2009, anh chàng luật sư và là một người hát rap bán thời gian Jamin Lauren dấn chân vào một con đường mà sẽ thay đổi anh và âm nhạc của anh mãi mãi. Tôi tập luyện Pháp Luân Đại Pháp. Pháp Luân Đại Pháp là một phương pháp tu luyện tinh thần cổ xưa của Trung Quốc, đã từng được truyền từ đệ tử này sang đệ tử khác trước khi nó được giới thiệu ra công chúng vào năm 1992. Với hàng triệu người tập luyện Pháp Luân Đại Pháp, môn tập này dựa trên nguyên lý chân, thiện và nhẫn, và nó có 5 bài tập thiền định. Pháp Luân Đại Pháp ăn sâu vào cuộc sống của Jamin. Các bài giảng làm tôi cảm động đến nỗi mà tôi nhận ra rằng đây đích thực là điều tôi muốn, và làm thay đổi tính cách của anh ấy. Nó khiến tôi bớt ích kỷ hơn trước, nó khiến tôi nghĩ cho người khác trong mọi việc tôi làm và khiến cho tôi trở thành một người thiện tâm hơn.
Tuy nhiên, một sự mâu thuẫn nhanh chóng nổi lên. Có một số loại nhạc hip hop thật sự không tốt và không hay ho cho lắm. Và tôi muốn bảo đảm rằng đó không bao giờ là con đường của tôi. Nhưng khi Jamin thấy rằng môn tập luyện mà anh yêu thích là vấn đề bị đàn áp tại Trung Quốc, hơn 3.000 người đã bị giết và đó mới chỉ là con số những người được biết. Điều đó làm anh sởn gai ốc. Khi tôi biết rằng chính quyền Trung Quốc thực sự đã làm cái việc mổ cướp nội tạng, họ thực sự lấy đi nội tạng của các học viên đang còn sống và đem bán ra thị trường chợ đen, đó quả thực là sự kinh khủng ghê gớm nhất. Do vậy, Jamin đã quay trở lại phòng thu. Thông qua nghệ danh Rise Action, anh đã cống hiến âm nhạc của mình để nâng cao nhận thức của mọi người về cuộc bức hại và truyền đi thông điệp tích cực về Pháp Luân Công. Làm việc với Jamin luôn luôn có gì đó khác biệt. Là vì rất nhiều người đến đây, họ làm công việc mà họ nửa tin, họ hiểu không hoàn chỉnh về những điều họ đang làm. Khi anh ấy đến đây, công việc đi thẳng vào vấn đề, anh ấy hiểu rõ mình muốn gì, anh ấy tin vào những điều anh ấy nói, và đó là một sự khác biệt nho nhỏ so với khi tôi làm việc cùng những nghệ sĩ khác. Jamin quảng bá cho album mới của anh thông qua trang web hip hop và mạng xã hội. Đó là lúc mà Christian Kangren, một học viên Pháp Luân Công người Thụy Điển sống tại Tây Ban Nha, phát hiện ra anh ấy trên Facebook. Tôi đã gửi cho anh ấy một email nói với anh ấy rằng tôi rất ngạc nhiên về mọi thứ anh ấy đã làm, và tôi là nhà sản xuất âm nhạc hip hop, và nếu anh ấy muốn hợp tác đó sẽ là điều tuyệt vời. Tôi đã nói, sao anh không gửi cho tôi một vài ca khúc, và sau khi tôi nghe những ca khúc của anh ấy, tôi thấy chúng tôi có thể tạo ra loại âm nhạc mạnh mẽ cùng với nhau. Trong vòng 1 tháng, và mặc dù bị ngăn cách bởi Đại Tây Dương, bộ đôi đã hoàn thành toàn bộ album. Ca khúc Lin Story là một câu chuyện có thật về một gia đình người Trung Quốc bị tan nát bởi cuộc đàn áp. Nhiều người có gia đình, và khi bạn nghe về một gia đình bị tan đàn xẻ nghé bởi những điều xấu xa như cuộc bức hại này, bạn không thể không có cảm giác gì và không thể không cảm động vì điều đó. Và giờ đây, bộ đôi vừa mới cho ra mắt một đĩa mở rộng tên gọi Behind the World, mang những thông điệp tương tự. 3,000 lives, the rare evil regimes, murders they try to hide, daughters, mothers and wives, sons, fathers and husbands, they kill them and sell their organs like it is nothing. Và họ đang thành công trong việc truyền đi thông điệp này tại Tây Phương và đến các fan hâm mộ nhạc hip hop tại Trung Quốc thông qua Internet. Pháp Luân Công có ý nghĩa rất to lớn đối với cá nhân tôi, và nếu tôi có thể truyền cảm hứng cho mọi người, cũng như nếu tôi có thể khiến mọi người nhận thức được cuộc bức hại này, khi đó tôi chỉ đơn giản là thực hiện quan điểm của mình. Jamin nói rằng âm nhạc của anh ấy hiện nay đang biểu thị con đường anh ấy đã đi qua và làm thế nào Pháp Luân Công đã làm thay đổi con người anh ấy. Đó không phải là việc kiếm tiền, cũng không phải là để nổi tiếng, mà đó là chia sẻ những điều tốt đẹp. Chia sẻ những điều đã giúp tôi trở thành người tốt hơn và thông báo cho mọi người về cuộc bức hại tồi tệ đang xảy ra tại Trung Quốc. Cho dù con đường này như thế nào đi nữa, Jamin là được dành riêng cho việc tiếp tục truyền tải thông điệp của anh ra thế giới. Đó là tất cả những gì của tuần này, nhưng nếu các bạn muốn biết thêm về Pháp Luân Công, các bạn có thể truy cập www.phapluandafa.org và đừng quên subscribe kênh YouTube của chúng tôi để theo dõi nhiều hơn nữa những kho tàng quý giá nhất của nền văn hóa Trung Hoa. Mỗi thứ 6 hàng tuần chúng tôi sẽ có một tập mới dành cho các bạn. Hẹn gặp lại!